Hello, cảm ơn. Nào, chị làm cho chơi. Yêu England. Em bé ngoan tắm cho nhanh nhá, xong rồi đi chơi. Sắp xong rồi. Cố lên. Quần áo bẩn đấy, chị xong rồi chị thay quần áo đi cho nhá. Sắp xong rồi, một xíu nữa thôi. Ấm chưa? Thoải mái sạch rồi nha. Rồi, sạch rồi. Đẹp trai rồi. Rồi lấy khăn lau người nhá. Rồi sạch rồi, xuống nhé. Xong rồi, xuống nha. Sạch rồi, đi chơi nha. một bên nữa thôi, một bên nữa. Xong rồi, để trai ngay nào, xong rồi nha, xong rồi nào, chị dọn xong rồi chị đưa đi chơi nhé.